Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cái món bánh ngày xưa của miền Tây, bánh túm hay còn gọi là bánh đùm nhân thịt, với cái lớp vỏ bột thì mềm mềm dai dai nè. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp nha. Mình dùng đây là một chén bột gạo, thì mình dùng cái loại bột gạo lọc á, các bạn dùng loại mịn cũng được. 100g bột năng thì khoảng 2/3 chén vậy nè. Hai loại là 250. Thêm chút xíu muối và cái lượng nước là 600ml nha. Rồi bây giờ pha bột trước nè, để cho bột nó có thời gian nó nở ra. 2 loại bột cho vô hết, dằn thêm chút muối, 600ml nước lọc bình thường á cho vô, rồi cái mình hòa tan cái phần bột này. Bột gạo lọc á, cái loại dạng hạt á, thì cái bánh nó sẽ có độ dai ngon theo cái kiểu truyền thống hơn. Còn nếu mà không tìm được thì các bạn dùng cái loại bột gạo mịn cũng được. Mình sẽ lọc qua cái rây để cho nó mịn bột á, tại vì bột khuấy nó hơi lợn cợn nè, nó chưa có được tan đều. Các bạn sẽ lọc lấy, mình lấy hết phần bột này nha. Rồi mình để yên nửa tiếng. Phần nhân ở đây mình có hành lá và ngò rí cho nó thơm. Tiếp theo là 200g thịt nạc xay, một cái củ sắn vậy nè, khoảng 300g gọt sạch vỏ nha. Nửa cái củ cà rốt luôn cho nó có màu đẹp. Mình dùng tiếp là cái tay nấm mèo ngâm nở, hành và tỏi. Rồi bây giờ sẽ bào sợi cái củ sắn này ra. Các bạn bào cho nó nhỏ nhỏ đó, vô nhân nó sẽ đều hơn. Mình bào hết, lấy nguyên củ này, thì củ này cũng vừa vừa thôi à. Cà rốt các bạn cũng bào sợi, mình cho vào chung luôn ha. Hai loại này thì nó chín cùng lượt á, nên là cho trộn chung luôn. Xắt hành lá ra nhỏ nhỏ. Mình xắt cho nó nhuyễn cái phần hành này một chút nữa, mình sẽ làm cái dầu hành cho nó thơm bánh. Và còn một phần nữa là mình cho trực tiếp vào để xào nhân cho nó ngon. Ngò rí cũng vậy luôn. Các bạn cũng cắt ra một phần, mình chừa lại mình trang trí bánh. Nấm mèo sẽ xắt ra nhỏ nhỏ cho nó mịn nó sẽ đều hơn. Tiếp theo nữa là củ hành tím và tỏi, các bạn sẽ xắt nhỏ nhỏ rồi cái mình băm nhỏ lại. Để một chút nữa mình sẽ phi thơm để rải lên trên bánh và mình xào nhân. Băm hoặc là các bạn xay bằng cối cũng được nữa, rồi mình để qua bên. Ở đây mình có củ cải nè, mình đã ngâm nước muối rồi cái xả sạch rồi đó. Mình cho một lượng giấm, một lượng đường. Rồi trộn đều lên nha. Trộn giấm đường vậy thì mình ăn ngay được á, khoảng nửa tiếng là nó thấm rồi. Rồi để đây nha. Sẽ phi thơm cái phần hành tím và tỏi hồi nãy mình băm nè. Đợi dầu sôi các bạn hãy cho vô. Mình thấy bắt đầu nó chuyển màu vàng và nó có mùi thơm là sẽ chắc ra liền. Để cho nó ráo dầu thì cái phần dầu này các bạn cho lên trên cái chén hành luôn nha, để cho mình có được cái chén dầu hành á ăn cùng. Cho vào thêm cái phần hành tím và tỏi, bắt đầu sẽ đi xào nhân. Cũng cho nó vàng thơm, các bạn cho thịt vô. Xào cho phần thịt này nó săn thơm và nó rời ra. Khi thịt bắt đầu rời và nó săn rồi nè, mình cho hết cái phần củ đã chuẩn bị vô. Xào ở lửa lớn nha, để cho nó không có bị ra nước á. Xào một chút thì mình cho nấm mèo vô. Cũng xào đều. Rồi bắt đầu sẽ đi nêm gia vị. Mình nêm vào đây muỗng canh đường, một muỗng cà phê hạt nêm, một muỗng canh dầu hào, chút xíu tiêu xay cho nó thơm. Rồi xóc đều lên cho nó ngấm gia vị. Phần nhân của mình mình nêm xong thì mình cho nó khô ráo một chút xíu nữa ha. Rồi cái cho hành lá và ngò rí vô. Đảo một chút nữa là được à. Rồi mình sẽ tắt bếp luôn. Tiếp quay trở lại phần bột thì mình để được nửa tiếng. Bây giờ sẽ chắc hết cái phần nước trong ở trên mình bỏ đi nè. Cái nước này nó cũng hơi dơ và mình chắc thì cái bánh nó cũng dai nữa. Các bạn sẽ bỏ đi bao nhiêu đây? Thì mình cũng bù đúng lại cái lượng nước lọc. Rồi mình cho vào muỗng canh dầu ăn, dầu hành phi hồi nãy á.
trộn đều lên nữa là được rồi. Cái chảo chống dính các bạn quét sơn lớp dầu, mình dùng đây là cái chảo loại nhỏ. Tráng một lớp bột thật là mỏng, để ở mức lửa nhỏ nha, để cho bánh nó chín và nó không bị khô. Đậy nắp lại chút xíu khoảng chưa tới 1 phút là bánh nó chín. Thấy cái lớp bột mình ở trong là nó chín. Tiếp tục mình sẽ tráng tiếp nha. Bánh tráng xong thì các bạn úp ngược ra cái thớt hoặc là cái dĩa. Xong rồi cái mình quay qua đây, mình cuốn cái bánh này, túm nó lại giống như là mình xếp cái múi bánh bao vậy. Các bạn túm đều cho nó thành cái chớp ở trên là được Vậy là xong cái bánh này nè, đơn giản. Quay trở lại cái bánh này, mình cũng úp ngược nó ra, xong rồi cái mình đổ bột vô, mình tráng cái bánh tiếp theo. Quay trở lại là mình cuốn cái phần nhân vô là nó vừa. Bánh nó sẽ nguội nguội bớt cuốn vô nó cũng dễ hơn khi mà nó còn nóng. Túm đều thì các mép bột nó sẽ dính chặt với nhau. Làm tương tự những cái bánh còn lại. Vậy là mình đã có được cái món bánh túm nhân thịt cũ rồi. Vừa ngon mà vừa dễ nữa. Cho lên trên bánh một ít dầu hành nè, để cho bánh nó bóng và nó thơm hơn. Mình cho như vậy thì cái bánh ở bên ngoài nó láng lắm. Và cuối cùng là mình sẽ cho lên đây hành và tỏi hồi nãy mình phi thơm, giúp cho cái bánh nó ngon hơn. Ăn cùng là giá trụng và đầu chua củ cải. Ngoài ra thì các bạn ăn thêm nước mắm chua ngọt để cái bánh nó đậm đà hơn nha. Bánh rất là ngon, tròn trịa, nhìn nó bắt mắt hơn so với bánh ướt và bánh cuốn, mà ăn ngon miệng nữa. Phần nước mắm này thì mình sẽ pha tỷ lệ là 1 mắm, 1 đường và 3 nước sôi, thêm chanh và tỏi ớt. Vậy là có được cái chén nước mắm chua ngọt ăn cùng rồi. Thì ngoài ăn với rau, các bạn cũng có thể ăn thêm chả lụa nè. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thưởng thức nha. Bánh túm nhân thịt theo kiểu miền Tây. Vừa ngon mà vừa dễ làm nè, chỉ với cái chảo thôi Rất là ngon luôn. Bánh thì dai dai mềm mềm, phần nhân thì nó đậm đà, thơm cái mùi tỏi phi nữa. Mình cho thêm dầu và tỏi thơm lắm. Bánh dai dai vừa phải, ăn ngon giống như là mình tráng bằng khung vải vậy Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo.